Tên phản diện là một cái loa di động, còn tôi là một người câm. Để giữ hình tượng lạnh lùng, cậu ta chỉ bô bô trước mặt tôi, rồi càng lúc càng đứng nước lần tới. Hôm nay lại có người tỏ tình với tôi. Cô ấy khen tôi lên tận mây xanh, làm tôi lâng lâng quên luôn trời đất. Sao cậu không nói gì? Ken à, ban đầu tôi còn chẳng để ý đến cậu. Nhưng cái vẻ bơ tôi của cậu, mày chết đi được. Đồ thật rồi, cậu yêu tôi yêu cậu. Mitsu ngọt ngào muôn năm. Được rồi, nếu hai đứa mình thích nhau thì tốt nghiệp xong cưới luôn. Cưới? Tôi. Cậu lẩm bẩm gì thế? Lại đây cho hôn cái coi. Tôi và Tống Nhiên chỉ biết trừng mắt nhìn nhau. Một lúc lâu sau cậu ấy mới buông tay khỏi mặt tôi. Khoan, cậu nói được à? Được. Nhưng đau. Do vết thương từ nhỏ, khiến mỗi lần tôi chỉ nói được vài từ là cổ họng sẽ đau. Lâu dần, tôi cũng lười nói. Ngồi cùng bàn với Tống Nhiên lâu như vậy. Đây là lần đầu tiên tôi mở miệng. Thật sự bị ép quá rồi. Từ nhỏ tôi đã biết mình sống trong một cuốn tiểu thuyết. Cha nát rượu, mẹ nhu nhược, em trai nổi loạn. Còn tôi bị khiếm khuyết. Tiếc là tôi không phải nữ chính, chỉ là một người qua đường, đến tên cũng chẳng ai nhớ. Tôi cứ nghĩ mình sẽ chẳng liên quan gì đến nhóm nhân vật chính. Cho đến học kỳ này học chung một môn, tôi lại ngồi cạnh tên phản diện Tống Nhiên. Cậu ta đúng là chúa lắm mồm. Cả thiên hạ đều bị bộ mặt lạnh lùng của cậu ta lừa rồi. Này, kể cậu nghe chuyện này. Sáng nay, mẹ tôi bắt gặp bồ nhí của bố, hắt luôn nửa chai nước tẩy trang. Mặt cô ta trôi lem nhem như đắp bùn. Tôi lưu video rồi, tan học cho cậu xem. À còn nữa, hôm qua bác bảo vệ Trương lén tặng dâu tây cho cô Lý ở căn tin. Hai người lén ăn thì bị tôi bắt quả tang. Bác đỏ mặt tía tai luôn. À đúng rồi, hôm nay tôi mặc quần lót xanh đậm, mẹ cứ bắt tôi đổi sang màu xám. Tôi không chịu, xanh đậm nhìn trắng da hơn mà. Tôi đã biết quá nhiều chuyện không nên biết. Tôi muốn phản kháng, nói với cậu ta rằng tôi câm chứ có điếc đâu, nhưng không dám. Xịt. Mặt Tống Nhiên đỏ bừng như cà chua. Tôi hoảng quá vội buông tay, lại còn chạm trúng môi cậu ấy nữa. Suốt tiết học 40 phút đó, ngoài dự đoán, Tống Nhiên không hề đánh tôi, chỉ đỏ mặt, lén nhìn tôi cả buổi chiều. Thỉnh thoảng còn cười ngây ngô. Kể từ hôm đó, cậu ấy từ một tên lắm mồm biến thành một tên lắm mồm thích tôi. Từ khi tôi từ chối cậu ta, đã 3 ngày, cậu ấy không nói với tôi câu nào. Phải công nhận, tên này đẹp trai hơn nam chính Tử Lãng cả trăm lần. Đúng chuẩn cực phẩm luôn. Nhưng cậu ấy là phản diện mà, đáng lẽ phải đi giành nữ chính với Tử Lãng chứ. Rốt cuộc, sao lại quay sang thích tôi? Cô nhóc câm này. Cậu có thích tôi không? Tôi hoảng hốt lắc đầu rồi vội quay đi. Thật ra tôi chỉ sợ mất đi người bạn này. Từ nhỏ đến lớn chẳng ai muốn nói chuyện với tôi. Chỉ có cậu là nói không ngừng với tôi, mà cả ngày vẫn không thấy chán. Tôi không muốn mất người bạn này. Cái này tốt cho cổ họng. Cuối tuần, tôi đưa cậu đến bệnh viện. Không được từ chối. Ngoài phòng khám, bác sĩ trông rất khó xử, đang dặn dò Tống Nhiên điều gì đó. Cổ họng của cô bé không thể chữa khỏi nữa. Xin lỗi, chúng tôi thật sự đã hết cách. Thế còn ông để làm gì? Triệu Chiêu à, bác sĩ nói dây thanh quản của con bị tổn thương, khả năng hồi phục gần như bằng không. Là mẹ có lỗi với con. Kể từ ngày đó, tôi đã quen với sự tuyệt vọng rồi. Nhưng Tống Nhiên vẫn liên tục hỏi đi hỏi lại. Nếu con nói được dù chỉ 2, 3 từ, thì vẫn còn cơ hội chữa trị đúng không? Có thể phát âm sao? Em đã nói được những gì? Tôi không. Họ nói gì thì tôi không biết. Tống Nhiên bảo tôi ra ngoài hành lang đợi. Cậu ấy và bác sĩ nói chuyện rất lâu. Suốt cả 1 tiếng đồng hồ, vẫn chưa thấy cậu ấy bước ra. Sao cậu lại ở bệnh viện? Bị thương à? Tử Lãng và tôi làm hàng xóm suốt 18 năm, nhưng gần như chẳng có qua lại. Cậu ấy còn chưa từng nhìn thẳng vào tôi. Đến khám cổ họng à? Ai đưa cậu đến? Rõ là biết còn hỏi. Là hàng xóm lâu năm. Cậu ấy quá do bố mẹ vô lương tâm của tôi, chẳng đời nào chịu bỏ tiền đưa tôi đi khám bệnh. Tống Nhiên. Cổ họng cậu ấy không chữa được thì liên quan gì đến cậu? Cậu từng đưa cậu ấy đi khám chưa? Bác sĩ đã kết luận rồi, đừng tự cho mình là đúng nữa. Còn nhìn gì nữa? Làm bạn cùng bà lâu như vậy, cậu còn tiếp từng lời với tôi. Thế mà Tử Lãng vừa hỏi là cậu chịu nói ngay. May mà cậu gọi tên tôi. Nếu không thì... Tôi ghen thật đấy. Bác sĩ nói sao? Chữa được. Nhưng mà... quá trình sẽ hơi phức tạp. Lúc đó tôi mới biết cái gọi là hơi phức tạp mà Tống Nhiên nói. Rốt cuộc phức tạp đến mức nào? Chính là cậu ấy còn lắm mồm hơn trước. Chồng của cô bán căn tin đã biết chuyện cô ấy với bác bảo vệ rồi. Đố cậu biết ông ấy biết bằng cách nào? Đoán thử xem. Cậu nói. Đúng là cục cưng của tôi, đoán chuẩn ghê. Lại đây để chồng ôm cái nào.
Dù gì tên này cũng là phản diện, hóng drama là sở thích lớn nhất, mấy vụ mách lèo càng là sở trường của cậu ấy. Đã không nghe điện thoại, cũng chẳng trả lời tin nhắn. Con sốt tới 660 độ rồi. Một mình tôi cõng con đi bộ 24 tiếng, lên huyện khám bệnh. Ông xã, thế mà cậu vẫn ngồi đây giải toán cao cấp, cuộc hôn nhân này còn ý nghĩa gì nữa chứ? Hôm nay cậu mà không giải thích, thì tôi không để yên đâu. Chồng yêu đúng là tuyệt nhất. Đều là người lớn cả rồi. Đừng chơi mấy trò con nít nữa. Có gì thì nói thẳng. Cứ tiếp tục thế này. Tôi chắc chẳng muốn để ý đến cậu nữa rồi. Đừng, bao tôi mà. Thế thì chịu bị tôi làm phiền tiếp đi. Ha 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 ha. Tôi điên mất rồi. Không nói nữa à? Tống Nhiên sắp bị sự lạnh lùng của tôi ép phát điên. Cứ như cái sân trong lãnh cung vậy. Thật ra tôi biết Tống Nhiên đang ép tôi mở miệng nhiều hơn. Cậu ấy rất có lòng, đang giúp tôi. Tôi biết chứ. Hay là đổi chỗ ngồi nhé. Tôi sẽ nói với giáo viên chủ nhiệm. Không. Há to miệng nào, anh. Giờ bắt chước cả gáy đi. Đến lượt ngóng keo, làm được chưa? Được rồi mà. Tôi thích. Cậu. Sao không đọc theo nữa? Cậu, đáng yêu. Về nhà nhớ uống thuốc đúng giờ nhé. Với nhớ gọi điện cho tôi nữa. Được. Ngoan lắm. Nhất định, không được để họ phát hiện chỗ thuốc này. Không là họ sẽ vứt hết vào thùng rác. Sẽ bị phát hiện mất. Tôi sẽ cẩn thận, sẽ không? Kiểu gì cũng bị phát hiện. Để tôi giữ giúp cậu. Đến lúc cần uống thì sang gõ cửa nhé. Cảm ơn. Anh Từ, anh tìm cô Công có việc à? Không có gì, nghỉ đông rồi chứ? Rồi. Bảo bối à, mẹ mua đùi gà cho con rồi, mau vào ăn cơm. Mẹ ơi, con Công có tiền mua đồ dùng học tập mới kìa. Triệu Chiêu, con về từ lúc nào vậy? Vừa nãy à? Mẹ, sao con Công lại có tiền? Con Công gì chứ? Đó là chị con. Chị con học năm 2 rồi, có chút tiền tiêu vặt cũng bình thường mà. Bố, con Công có tiền. Nó học năm 2 rồi. Đi làm thêm chắc cũng kiếm được tiền. Chắc là vậy. Bị câm mà học đại học làm gì? Chi bằng nghỉ học vào nhà máy làm việc. Đúng, đi làm kiếm tiền sớm còn mua rượu cho bố. Số còn lại mua cho con đôi giày mới. Suốt 3 tháng, Tống Nhiên cầm tay tôi trong phòng học trống. Dạy tôi suốt 3 tháng. Tôi không phải người câm. Tôi không nghỉ học. Tôi cũng không vào nhà máy. Chiêu Chiêu, con nói được rồi. Nó nói được rồi. Hóa ra mày lừa tao bấy lâu nay. Con không lừa, con mới tập nói được thôi. Con nói được rồi. Nên xin bố đừng bắt con nghỉ học. Vốn dĩ, tao đã không muốn cho mày học đại học. Nếu không phải vì mày tàn tật thì tao gặp mày từ lâu rồi. Mới học có 2 năm mà cứng cánh rồi hả? Tao nói cho mày biết. Muốn học hết đại học à? Đừng có mơ. Con muốn học, con nhất định phải học hết đại học. Cút ngay. Chiêu Chiêu, nghe mẹ đi. Đừng nghĩ đến chuyện học hết đại học nữa. Con không đấu lại bố con đâu. Lúc đó, cô học của tôi thật sự hết cứu rồi sao? Bà ấy im lặng rất lâu. Tôi hiểu rồi. Triệu Chiêu, hay là tạm thời đến nhà tôi ở nhé. Tôi muốn giúp cậu. Đừng từ chối, được không?
Giúp tôi. Lúc tôi có ra ngoài cầu thang, sao không thấy cậu giúp? Lúc tôi bị đánh đến bất tỉnh, sao cậu không giúp? Giờ giả vờ tốt bụng làm gì? Không phải giả vờ, tôi chỉ sợ cậu làm chuyện dại dột. Yên tâm đi, tôi sẽ không đâu. Thế bây giờ, cậu định đi tìm Tống Nhiên à? Tôi cũng sẽ không đi tìm Tống Nhiên. Tôi tìm được một công việc bao ăn ở. Ban đầu, quản lý không muốn nhận tôi, nhưng thấy tôi xách vali, cùng giấu tay trên mặt, nên động lòng. Lương không cao, nhưng kho có một chiếc giường cho cô ngủ. Tết không nghỉ, cũng không bao ăn, đồ ăn tự quét mã thanh toán, cô chấp nhận được chứ? Được ạ. Trên người còn tiền không? Còn à, hết thì có thể ứng trước lương chỗ tôi. Sau này cứ gọi tôi là chị Chu. Chị Chu, cảm ơn chị. Không có gì, lúc rảnh nhớ học hành chăm chỉ nhé. Tuy cũ kỹ, nhưng có giường, có nhà vệ sinh. Còn hơn ngủ ở nhà ga lạnh còng tối qua gấp vạn lần. Đó là mảnh vải tạp dề mà mẹ tôi thường dùng để vá quần áo. Đó là đồ của mẹ. 500 tệ này chắc mẹ phải lèn bố dành dụm rất lâu. Có lẽ so với gia đình đó và đứa em trai kia, chút yêu thương này thật nhỏ bé biết bao. Đêm giao thừa, cửa hàng tiện lợi vắng tanh, chỉ có mình tôi ăn cơm. Tống Nhiên từng bảo nghỉ đông phải thường xuyên liên lạc với cậu ấy, nhưng tôi chưa từng gọi cuộc nào. Chỉ còn 1 tiếng nữa là sang năm mới rồi. Hello, xin hỏi ai vậy? Con tìm Tống. Mẹ, sao mẹ lại cầm điện thoại của con? Ai đấy? Sao không nói gì? Là Triệu Chiêu phải không? Không uống thuốc đầy đủ à? Lại không nói được nữa rồi. Nghỉ đông qua nửa kỳ rồi, giờ mới chịu gọi cho tôi. Tôi vẫn uống thuốc đúng giờ, xin lỗi. Xin lỗi mà có ích, thì cần cảnh sát làm gì? Mẹ, sao mẹ véo con? Nói chuyện phải nhẹ nhàng chứ. Chúc mừng năm mới, Tống Nhiên, và cả gì nữa. Xin chào, tính tiền phải không? Không. Tôi đến để chúc cậu năm mới vui vẻ. Tôi đang mơ sao? Cậu đoán xem. Không phải mơ. Tôi không có điện thoại, nên dùng máy dự phòng của chị Chu, gọi đến sẽ hiện tên cửa hàng tiện lợi. Thế nên, cậu ấy lần theo mà tìm đến đây. Nhìn Tống Nhiên ăn Âu đơn ngon lành. Tin tôi mềm nhũn. Đêm hôm thế này, người nhà cậu đồng ý cho đi à? Nói được cả câu dài rồi đấy. Tiến bộ ghê, ban đầu thì không đồng ý, nhưng mẹ tôi nghe nói, có một cô bé, phải đón Tết một mình ở cửa hàng tiện lợi, thấy tội quá nên bắt tôi đến với cậu. Đến, với tôi, đúng. Đêm nay tôi không về nữa, cậu xem tôi ngủ ở đâu? Chỉ có một chiếc giường nhỏ. Hả? Không sao. Nằm sát một chút sẽ ấm hơn. Sao thế? Đừng buồn vì hoàn cảnh của tôi. Có lẽ tối nay, tôi phải ôm cậu thật chặt mới không lăn khỏi giường. Đây là quãng thời gian nhẹ nhõm nhất trong 18 năm qua của tôi. Có thể nắm tay tôi, rồi chúc ngủ ngon được không? Lại quên cách nói rồi. Cảm ơn cậu. Không cần cảm ơn. Cậu chưa ngủ sao? Ngủ rồi, giờ tôi đang nói mớ đấy. Cậu tưởng tôi dễ bị lừa lắm hả? Mau ngủ đi. Chiêu Chiêu, để tôi giới thiệu. Đồng nghiệp mới, sau này hai đứa làm cùng ca. Mong chị Chiêu chỉ bảo nhiều nhé. Đây là tình tiết nào vậy? Hai đứa làm quen trước đi, chị đi sắp hàng. Vui không? Vui. Nhớ uống thuốc đều đấy nhé. Ngoan thế. Thế cho tớ nắm tay thêm lần nữa nhé. Quả nhiên tối qua cậu chưa ngủ. Bảo sao Triệu làm không công cho chị. Ra là đang theo đuổi Chiêu Chiêu nhà chị. Tuổi trẻ, đúng là đẹp thật.
Nghe nói cậu chữa khỏi cho Lâm Chiêu rồi. Anh Nhiễm đúng là hoa đà tài thế. Hoa đà tài thế cái gì? Đúng là tôi chữa khỏi cho Chiêu Chiêu. Tôi đúng là thiên tài. Nhiệm vụ bây giờ là học hành cho tử tế. Cậu không được nghĩ linh tinh nữa, biết chưa? Tôi có nghĩ đâu, là cậu nghĩ thì có. Nhưng lần trước trong kho... Thôi thôi. Nghỉ lễ ngày mồng 1 tháng 5, theo tớ về nhà ăn cơm nhé. Mẹ tớ quý cậu lắm. Mẹ con bảo muốn cảm ơn cậu vì đã kèm học cho tớ. Tới nhà cậu ấy. Cái nơi lúc nào cũng như phim hào môn tranh đấu ấy. Không được. Không đi đâu, phiền lắm. Chồng ơi, em có thai rồi mà anh còn chưa sang hỏi cưới em sao? Chẳng lẽ anh không yêu em nữa à? Những lời thề non hẹn biển trước đây đều là giả hết sao? Mất mặt thật, cả đời tôi chưa từng xấu hổ thế này. Cháu chào dì Thư Vân. Ngoan lắm, vào ăn cơm thôi. Đây chính là bà vợ chiến thân từng xé tiểu tam bằng tay. Hít một hơi không khí nhà hảo môn thôi cũng thấy ngột ngạt. Im miệng, ăn cơm đi, giữ mạng là trên hết. Quà mẹ chuẩn bị cho Chiêu Chiêu quên mang lên rồi. Quà gì thế á? Cô lấy đi rồi sẽ biết. Nghe nói con muốn học ở miền Nam. Cô rất quý con. Cũng mong con và Tống Nhiên mãi ở bên nhau nhưng mà... Con không xứng với con trai cô, rời xa nó đi. Dì Thư Vân. Dì muốn nói gì à? Bố nó muốn nó đi du học. Sau khi tốt nghiệp sẽ tiếp quản gia nghiệp, nhưng mà... Du học sao? Đúng là tốt hơn học ở miền Nam. Quả nhiên giống như trong tiểu thuyết, dì không phải phụ huynh cổ hủ. Nhưng nếu Tống Nhiên không đi theo con đường bố nó sắp xếp, nó sẽ không được thừa kế toàn bộ gia sản. Cháu sẽ khuyên cậu ấy đi du học. Dì yên tâm, cháu sẽ không cản đường cậu ấy. Không, ý gì là con đi cùng nó, học phí dì sẽ lo. Học phí? Đúng, cả sinh hoạt phí con cũng không cần lo. Dì sẽ lo tất cả. Con muốn sang Anh hay Mỹ? Tôi không phải người quá coi trọng sĩ diện. Càng không vì chút tự trọng, mà từ chối con đường rộng mở trước mắt. Huống chi trên con đường ấy còn có Tống Nhiên. Một bước, tôi cũng không muốn rời xa cậu ấy. Mọi chuyện xin nghe theo dì sắp xếp ạ. Mau xem mẹ tới chuẩn bị gì cho cậu này. Dì, đây là quà gặp mặt, dì chuẩn bị cho con dâu tương lai. Có cả nhà trong nước lẫn nước ngoài. Đợi hai đứa quyết định học ở đâu, dì sẽ mua thêm một căn nữa. Đi nước ngoài du lịch sau tốt nghiệp à? Không, bố muốn con sang nước ngoài học. Không đi. Chiêu Chiêu sẽ đi cùng con. Thật hả? Tuyệt quá. Đến lúc đó hai đứa ở chung phòng nhé. Nói bậy gì thế? Nhưng nếu ra nước ngoài thì tớ sẽ không học y được nữa. Lỡ cậu đột nhiên lại không nói được nữa thì sao? Thì cậu dạy tớ lại từ đầu. Đã quyết định sẽ đến thành phố nào chưa? London. Tốt đấy, quan hệ giữa cậu và Tống Nhiên dạo này thế nào? Rất tốt. Tôi không có ý gì khác, chỉ là cậu nên tính cho bản thân từ sớm. Lỡ một ngày Tống Nhiên thay lòng đổi dạ, thì ở nước ngoài, cậu sẽ phải làm sao? Khoan đã, tên trà xanh kia định cướp vợ tôi à? Thay lòng đổi dạ cái gì chứ? Ở đây đợi em nhé, chồng à. Hả? Được, chồng đợi em. Mọi thứ đều đã khác rồi. Cậu đã bao giờ nghĩ rằng có lẽ thế giới của chúng ta chỉ là một cuốn tiểu thuyết chưa? Tống Nhiên là một phản diện, còn cậu chỉ là một người qua đường vô danh. Thì sao? Chẳng lẽ cậu là nam chính? Đúng vậy. Từ nhỏ tôi đã biết mình là trung tâm của thế giới này. Tôi sẽ ở bên nữ chính, còn Tống Nhiên sẽ tìm mọi cách phá hoại tình cảm của bọn tôi. Nhưng rồi Tống Nhiên gặp được cậu, mọi thứ đều thay đổi. Tôi hối hận rồi, lẽ ra tôi nên đưa cậu đang co do ngoài hành lang về nhà sớm hơn. Nhưng cậu đâu có làm vậy. Năm 10 tuổi, khi tôi suýt chết khác ngoài hành lang, cậu chỉ đứng nhìn, rồi khóa cánh cửa ấy lại. Từ Lãng, năm đó cậu đúng là không có nghĩa vụ phải giúp tớ. Tớ không trách cậu.
Nhưng tớ cũng sẽ không thay cô bé năm ấy. Tha thứ cho tình cảm muộn màng của cậu. Xin lỗi, thật ra tớ thích cậu từ lâu rồi. Nhưng số phận không để chúng ta ở bên nhau. Đồ trà xanh chết tiệt, biết ngay cậu chẳng có ý tốt mà. Con bay đặt nói số phận với trà tỏ tình. Dám cướp vào người ta à? Đồ không biết xấu hổ. Tớ nhầm rồi, cậu ấy chẳng thay đổi gì cả. Vẫn tay chân phát triển, não thì bỏ quên. Cậu nói ai đấy? Trả lại bà ấy giúp tớ. Mọi chuyện đến nước này rồi, nói nhiều cũng vô ích. Sau này cậu không định về nhà nữa sao? Nơi đó chưa từng là nhà của tớ. Chỉ cần có vợ ở bên, đó mới là nhà của anh. Trước khi ra sân bay, tôi nhất quyết bắt Tống Nhiên đi cùng đến đồn công an địa phương. Tôi giao chiếc máy ghi âm, ghi lại cảnh Lâm Quốc Phú bạo hành, cùng hồ sơ giám định tổn thương dây thanh quản năm xưa cho cảnh sát. Sau đó nghe nói, chứng cứ phạm tội của Lâm Quốc Phú quá rõ ràng. Ông ta bị bắt giam, Lâm Gia Bảo chỉ còn cách đi làm phụ hồ trả nợ. Những kẻ ở mãi trong vực thẳm, cuối cùng cũng phải nhận lấy báo ứng. Còn tôi cuối cùng cũng thoát khỏi quá khứ, để bước về phía ánh dương của riêng mình. Hành khách đi London, vui lòng đến cửa lên máy bay số 23. Di Thư Vận chỉ nói đã mua cho bọn tôi một căn nhà ở London. Anh ngờ một căn ở đây lại là một khu biệt thự. Quả đáng hơn nữa là trên giấy chứng nhận căn biệt thự ấy lại chỉ ghi duy nhất tên của tôi. Phòng em cách phòng anh xa quá. Bà xã à, lỡ nửa đêm em khát nước thì sao? Không có ai đắp chăn cho em, lỡ em bị cảm thì anh sốt lắm. Em ngủ ngoan lắm, không đắp chăn đâu. Ngủ ngoan, để anh xem ngoan cỡ nào. Vợ à, anh ngủ rồi nhé. Thế bây giờ anh đang nói mớ à? Đúng vậy. Vậy thì... Em có thể lén ôm anh rồi. Thật hả? Vậy em ôm đây. Sao thế? Còn muốn ôm nữa? Vậy ôm thêm cái nữa nhé. Ôm một cái nữa. Thật à? Đứa trẻ ngoan. Được rồi, bố sẽ đích thân đi chọn khách sạn. Bố Tống vốn phản đối hôn sự của bọn tôi đủ kiểu. Rốt cuộc anh đã nói gì với ông ấy mà quay xe còn nhanh hơn ai hết? Rốt cuộc anh đã nói gì vậy? Ha ha ha. Đừng nói là anh bảo em có thai rồi nhé. Vợ à, em thông minh quá. Miu. Yêu em chết mất. Miu miu miu. Bụng em còn chưa lộ. Sớm muộn gì cũng bị phát hiện thôi. Kể đi. Cưới trước rồi tính sau. Sau khi cưới, ánh mắt bố Tống như gắn dây đá. Lúc nào cũng liếc bụng tôi. Rốt cuộc có thai chưa? Chắc là quà còn chưa đủ, nên cháu gái cưng của bố chưa chịu ra thôi. Còn chưa đủ à? Bố cho hết gia sản cho hai đứa rồi. Ê, có đúng là hết rồi không? Đợi đứa bé chào đời, bố sẽ chuẩn bị thêm một món quà lớn nữa. Xem ra, chỉ còn cách sinh thật một đứa thôi. Vợ anh cổ họng không khỏe. Anh khó khăn lắm mới chữa khỏi cho em. Đừng vì sinh con mà lại mất tiếng nữa nhé. Vợ à, nhìn anh này, nói theo anh. Không thì đổ nhé, gáy như gà trống đi. Anh. Đồ ngốc, biết chửi người rồi kìa. Tuyệt quá. Anh tuyệt đối không muốn em phải chịu khổ như vậy thêm lần nào nữa. Bố mẹ chỉ có mình con là bảo bối. Ông nội cũng chỉ có mình con là bảo bối. Cháu gái này là do chính tay tôi có được. Ôm thêm một lát thì sao chứ? Ông có công gì chứ? Siêu năng lực chứ gì? Để con bé đi. Không, ta mới bé có 1 phút thôi mà. Vợ à, người anh yêu nhất vẫn là em. Em cũng yêu anh. Cái tên mà Tống Nhiên đặt vừa quay vừa đơn giản. Vậy mà bố Tống và mẹ Thư Vận đều đồng ý. Thậm chí còn đặt làm ngay một chiếc khóa vàng nửa cân. Vợ à, lại đây sờ thử xem.
Nhiệt độ này là 45 hay 46 độ? Lệch một độ lỡ làm bỏng cái lưỡi non nớt của con gái thì sao? Con bé đang ngủ mà. Có bú sữa đâu. Xịt, nhỏ tiếng thôi. Đừng đánh thức bé cưng số một vũ trụ của chúng ta. Con yêu, nhìn này. Hôm nay bố mặc tạp dề màu hồng đấy. Có đáng yêu không? Sau này nếu ở mẫu giáo, ai dám bắt nạt con, thì lấy bình sữa này gõ vào đầu người đó. Nhưng con không được yêu bố nhất. Con phải yêu mẹ nhắc nhở chưa? Để sinh ra con, mẹ đã chịu rất nhiều khổ cực. Sao thế, vợ? Có phải em thấy dáng vẻ anh chăm con đẹp trai vô đối không? Vâng, đẹp trai lắm. Khi Niệm Niệm tròn 1 tuổi, nhà họ Tống tổ chức tiệc hồi nồi cực kỳ long trọng. Quy mô của nhà họ Tống bao trọn cả tầng cao nhất ở trung tâm thành phố. Niệm Niệm, mau cầm cây bút đi. Sau này giống mẹ làm học giả nhé. Cầm thỏi vàng đi. Sau này còn kế thừa gia sản nhà họ Tống. Bé cưng đừng nghe họ. Cầm con gấu bông kia đi. Sau này cứ vô tư vui vẻ, là một cô bé hạnh phúc là được. Bố nuôi con cả đời. Đúng là cách dạy con của phản diện. Thấy chưa, con gái cưng chọn anh rồi. Nó yêu tôi nhất. Đưa đây, để ta bế cháu nào. Cháu gái tôi là đứa trẻ trọng tình trọng nghĩa, giống tôi. Vậy sao, giống cái tính đào hoa của ông nó ngày xưa. Thì ra hạnh phúc thật sự là có âm thanh. Nhưng chẳng bao lâu sau, Tống Nhiên bắt đầu không vui, vì con gái suốt ngày gọi mẹ ôm. Mẹ đút cơm. 3 ngày liên tiếp, Tống Nhiên chẳng được ôm tôi lần nào. Thế là hoàn toàn hắc hóa. Tôi đó, khó khăn lắm mới dỗ Niệm Niệm ngủ. Vừa định quay người đi tắm, thì Tống Nhiên ôm lấy tôi từ phía sau. Lâm Chiêu, em không còn yêu anh nữa sao? Sao anh lại nói vậy? Hôm nay em hôn Niệm Niệm 8 lần. Ôm con bé 11 lần. Thế mà cả ngày em chỉ nói với anh 5 câu. Trong đó có 3 câu là pha sữa, lấy tã và nhỏ tiếng thôi. Anh ghen cả với con gái ruột 2 tuổi của mình à? Mặc kệ, em thay lòng rồi. Trước đây trong lòng em chỉ có mình anh, bây giờ bị Niệm Niệm chiếm mất hơn nửa rồi. Vợ à, thương anh đi mà. Tối nay để anh ôm em ngủ được không? Anh hứa sẽ không làm gì cả. Thế còn Niệm Niệm? Ánh mắt anh chợt lạnh đi. Khí chất phản diện lập tức bộc lộ. Anh bế Niệm Niệm đang ngủ say, chạy thẳng sang phòng khách. Bố chẳng phải ngày nào cũng tranh bế cháu sao? Tối nay giao cho bố đấy. Được rồi, giờ chẳng còn ai làm phiền chúng ta nữa. Bảo bối á, anh đến đòi lại tình yêu thuộc về mình đây. Cuối tuần, Tống Nhiên đưa tôi và Niệm Niệm đi mua quần áo. Vợ à, phía trước có tiệm bánh mới mở. Anh đi xếp hàng mua bánh em thích nhé. Em đứng đây đợi anh nhé. Lâm Chiêu. Tôi quay đầu lại, là Từ Lãng. Anh ấy hỏi tôi có sống tốt không? Rất tốt, nhưng tôi thì sống không hề tốt. Tại sao? Tại sao tên đó lại có được em? Hắn chẳng qua chỉ là một tên công tử, chỉ biết dựa dẫm gia đình. Còn tôi thì sao? Đáng lẽ tôi mới là thiên chi kiêu tử, lẽ ra tôi phải có tất cả. Từ Lãng, anh luôn đổ lỗi cho số phận và người khác, nhưng chưa từng tự nhìn lại mình. Thật ra, tôi đã sớm biết Từ Lãng sa sút. Nhờ cái loa phường Tống Nhiên, ngày nào cũng kể chuyện của Từ Lãng cho tôi nghe trước khi ngủ. Sau khi tốt nghiệp đại học, Từ Lãng liên tục thất bại trong công việc. Khương Điềm chê anh ta vô dụng. Hai người ngày nào cũng cãi vã, đổ lỗi cho nhau. Cuối cùng Khương Điền dứt khoát chia tay. Từ Lãng sống vật vờ, cuối cùng phải đi phát tàu rơi ở đây kiếm sống. Lâm Chiêu, nếu năm đó tôi mở cánh cửa ấy cho em, nếu năm đó tôi đưa em đi chữa bệnh, thì người ở bên em hôm nay có phải là tôi không? Một ngày không dạy dỗ người khác, là cậu tưởng tôi làm từ thiện à? Lâm Chiêu của tôi không thuộc về bất kỳ ai. Cô ấy là chính cô ấy. Nhưng nếu nhất định phải thêm một danh xưng, thì cô ấy chính là người vợ hợp pháp, đường đường chính chính của tôi. Cậu là cái thá gì mà dám đến trước mặt vợ tôi nói nếu như này nó? Chồng ơi! Vợ à, ban này em không bị tên thần kinh đó dọa chứ?
Anh thấy hắn còn định chạm vào tay em. Anh phải lau tay em 10 lần bằng khăn khử trùng mới được. Đi thôi, Niệm Niệm còn đang đợi mình ở khu vui chơi. Vợ à, sao lúc này em không cho anh đá hắn thêm vài cái? Em vẫn còn thương hắn à? Tên mặt trắng đó hơn anh ở điểm nào? Em nói đi, anh sửa là được mà. Anh ta không bằng nổi một sợi tóc của anh. Chết mất vợ à, anh yêu em quá. Đi đón con gái về thôi, tối nay anh sẽ đích thân vào bếp, nấu cho em một bàn tiệc mãn hán. Tôi lạnh lùng ngồi xuống chậu, liếc nhìn người bạn cùng bàn mới. Cậu ấy gầy gò, ngoan ngoãn cúi đầu không nói lời nào. Ê, người mới, cậu là người câm à? Vai cậu ấy khẽ run lên, vành mắt cũng đỏ hoe. Không phải chứ, thật sự là một cô nhóc câm sao? Tuyệt quá, bao nhiêu tâm sự suốt 18 năm. Cuối cùng cũng tìm được một người. Chắc chắn sẽ không tiết lộ bí mật. Tôi nói cậu nghe nhé, cô bán cơm tay run ở canteen, thực ra đang qua lại với bác bảo vệ trường. Hôm qua tôi còn thấy bác ấy mang khoai nướng cho cô ta. Trong giờ tự học sáng, tôi lấy sách che mặt, ghé sát tai Lâm Chiêu mà thao thao bất tuyệt. Ánh nắng xuyên qua cửa kính rọi lên gương mặt nghiêng của cậu ấy, đến cả lớp lông tơ mỏng cũng nhìn rõ. Cô bạn cùng bàn này thật kỳ lạ, khiến lòng tôi xao xuyến. Thích quá đi mất. Cố nhịn mãi, cuối cùng tôi vẫn không nhịn được. Thì... Thấy cậu lúc nào cũng có một mình, trông đáng thương quá. Đằng nào chúng ta cũng lưỡng tình tương duyệt. Đợi tốt nghiệp rồi kết hôn nhé. Không nói gì tức là đồng ý đấy nhé. Cậu, không sao chứ? Tôi... Cậu làm bầm gì thế? Lại đây cho tôi vèo má cái nào. Tối nay ngủ sớm nhé. Mai tôi đưa cậu đến bệnh viện chữa cổ họng. Thuốc chắc cũng uống hết rồi nhỉ? Hay mình đến thẳng nhà cậu ấy theo địa chỉ trong hồ sơ học sinh? Không được, không được. Làm vậy cậu ấy chắc chắn sẽ giận mất. Trời lạnh thế này, sao cậu còn phải chịu khổ ở đây? Cái gọi là gia đình của cậu, rốt cuộc đã xem cậu là gì? Không thể hỏi thẳng được, kẻo chạm vào nỗi đau của cậu ấy. Đợi qua Tết, nhất định phải nhờ mẹ điều tra, xem gia đình đó rốt cuộc là hạng người gì. Vợ à, em chủ động nắm tay anh rồi. Mềm quá. Em ấy tự nguyện nắm tay mình. Được ở bên vợ thế này, bảo anh làm bảo vệ miễn phí cả đời cũng đáng. Những yêu thương mà em chưa từng có, sau này anh sẽ bù đắp cho em gấp ngàn, gấp vạn lần. Ai dám cản thì chết với anh. Cuối cùng, cũng dụ được em ra nước ngoài. Tên khốn mặt dày Tử Lãng. Con dám đến cướp vợ của ông đây. Tử Lãng, mày thật sự nghĩ ông đây chỉ là tên phản diện, tứ chi phát triển, đầu óc đơn giản sao? Đồ chết tiệt Tử Lãng, dám nhớ thương vợ tao, ông đây sẽ khiến hậu phương của mày bốc cháy. Chết thế nào cũng không biết. Tôi đã đứng đây suốt nửa tiếng rồi, mà cô ấy còn chẳng thèm liếc tôi lấy một cái. Tôi hơi ghen rồi. Con vừa sinh ra, người vợ yếu nhất lại không còn là tôi nữa. Đường Đường là một người đàn ông cao 1m8, mà còn tranh sủng không lại con bé. Vợ à, anh làm gì thế? Nhìn anh này, anh còn biết dùng ngón chân thả tin cho em nữa. Anh đúng là buồn cười quá. Ha ha. Dù anh có ngốc thế nào, em vẫn yêu anh nhất. Cảm ơn chồng. Nhìn hai người,
Lòng anh mềm nhũn. Có em ở đây. Anh đây. Không còn là gã đàn ông. Không ai cần nữa. Kiếp này, kiếp sau và cả kiếp sau nữa. Anh sẽ đời đời kiếp kiếp ở bên bảo vệ em. Mãi mãi không rời xa.